Đây là switch Melodic, đến từ Gateron. Đây là switch clicky mới nhất của Gateron, với thiết kế double stem rail độc đáo. Thiết kế này nhằm giúp hạn chế việc rung lắc phần stem khi gõ phím. Switch có cấu tạo top housing bằng PC, stem palm, bot housing nylon, với lực bottom out khoảng 60 gram. Điều đặc biệt ở switch là sử dụng click bar nhưng phần tiếp xúc chỉ ở một ở housing. Click bar mang đến âm thanh clicky ở cả hành trình lên và xuống. Âm thanh trả lên của stem nghe nhỏ, không quá to như những switch sử dụng click bar khác. Phần housing được đúc sẵn một phần tản LED nhỏ, giúp LED tỏa tốt hơn. Anh em đã dùng qua Gateron Melodic chưa? Cảm nghĩ của anh em như thế nào? Hãy để lại comment cho mình biết nhé. Và mình là Switch Review. Hẹn anh em ở những video sau.